nước càng ngày càng mạnh làm gì? Hello, chào tất cả các bạn quay trở lại kênh với ảnh đường núi của mình nha. Hôm nay mình cho các bạn xem căng cảnh mưa lũ của quê mình đây. Đây, các con suối, sông, suối đâu nữa rất to này. Đồ nước ngập tràn lan luôn nè. Bạn xem kia không? Nước lên lặng đây. Có một anh ở bên kia về không được. Nước lên lặng quá trời. To quá các bạn ơi. Đang xem ghê. Bên kia có một chiếc xe múc. Tràng lan đại hải. Về sao được, chờ có ông chú ở bên kia đi, tối về không được các bạn ơi, mưa to quá. Mưa càng ngày càng to các bạn ơi, trời miền Trung mưa to quá trời. Đây là con suối ở quê nhà các bạn nha, chưa phải con sông nha, con suối mà to như thế này đó. Để nước càng ngày nước càng lên.
càng ngày mưa càng to. Đi quá. Đó, lên làng đó. Ngập hết cánh đồng các bạn. Xiết chưa các bạn? Ghê. Có một chiếc dép rồi. Nước càng ngày càng mạnh làm gì. Xuống đó. Đó, ngập lằn đó. Ô, nước đây rồi đó. Rồi, để có đùa nghe.